Tớ vừa được ba mẹ tìm về nhà, thì nhà bỗng dưng bốc cháy. Tớ sức đẩy cô em giả ra khỏi cửa, nhưng bản thân lại bị bỏng nặng. Trước khi ngất đi, tớ nghe cô ta cười bên tai, đồ ngốc. Ngọn lửa này là do tao đốt đấy. Mở mắt lần nữa, cô em giả đang cầu xin tớ giữa biển lửa. Chị ơi, chị là con ruột của ba mẹ. Tớ chỉ là một mạng sống chẳng đáng gì. Đừng lo cho tớ, chị chạy đi nhé. Được thôi, chính cô ta nói vậy mà. Tớ ngừng động tác định cứu cô ta. Đứng dậy chạy ra cửa, rồi giả vờ đau lòng đến tàn nát. Em gái tốt, ơn em chị không bao giờ quên. Đợi em đi rồi, chị nhất định bảo ba mẹ mua cho em khu mộ đẹp nhất. Nói xong, cầu thang chưa sập. Tớ nhảy một phát thật lực, tiếng gỗ nổ lách tách và tiếng hét của Liễu Như Yên đều bị tớ bỏ lại sau lưng. Chạy thẳng ra cửa thoát hiểm. May quá, cửa không khóa. Chạy thoát ra ngoài, tớ đứng lặng ngắm cảnh đẹp một lúc, rồi mới yếu ớt gọi 119. Hello, trung tâm cứu hỏa hả? Nhà tụi em bị cháy rồi. Địa chỉ là khu Hoàn Thủy. Các anh đến nhanh nhé, em gái em còn mắc kẹt bên trong. Xong xuôi, tớ vứt điện thoại qua một bên, tìm chỗ trống an toàn nằm xuống. Khi tiếng còi cứu hỏa vang lên, tớ yên tâm nhắm mắt. Ý thức dần mơ hồ. Trong cơn mơ màng ai đó bế tớ lên. Trên người anh ấy thoang thoảng mùi thuốc lá. Cảm giác này vừa quen vừa lạ. Mắt tối sầm. Tớ ngất hẳn đi. Lần nữa tỉnh lại. Đập vào mắt là trần nhà trắng tinh của bệnh viện. Theo bản năng sờ chân phải. Phần dưới đầu gối vẫn còn nguyên. Quá tuyệt, tớ vừa thở phào thì bỗng nhận ra mấy động tác này trôi chảy quá mức cố ý. Quả nhiên không ngoài dự đoán, một cậu con trai giống tớ như đúc đang ngồi trên ghế đọc sách. Nghe tiếng động thì ngẩng lên nhìn tớ. Tớ chưa kịp phản ứng, đã bị ba mẹ đứng bên cạnh ôm chặt vào lòng. Trên mặt mẹ vẫn còn vệt nước mắt chưa khô. Ôm tớ thật chặt. Con yêu, may quá con không sao. Nếu con có mệnh hệ gì, ba mẹ biết sống sao đây? Ba thì kiềm chế cảm xúc hơn, chỉ nắm chặt tay tớ và mẹ. Không sao là tốt rồi, bình an là đủ. Vài câu ngắn gọn khiến lòng tớ ấm áp vô cùng. Kiếp trước, ba mẹ tự trách vì không chăm sóc tốt cho tớ, khóc đến cạn nước mắt. Tóc bạc trắng chỉ sau một đêm. Lần này, tớ không phụ lòng họ. Ba mẹ, đây là chị ruột của con hả? Mẹ nghe xong lau nước mắt, đặt tay hai chị em tụi tớ vào nhau. Tụi con là sinh đôi long phượng, là người thân thiết nhất trên đời này. Tiểu Khôn, sau này không được bắt nạt chị, biết chưa? Cậu ấy ê ải mê mơ một tiếng. Biết rồi. Lúc này tớ mới nhớ ra, mình còn một đứa em trai ruột, tên là Liễu Khôn. Kiếp trước, khi tớ nhận tổ quy tông, em ấy đang học ở nước ngoài, không kịp về ngay. Đến khi Liễu Khôn về nước, tớ đã bị bỏng đến mất ý thức. Còn kiếp này, em ấy lại về nước sớm hơn. Thấy tớ ngẩn người, Liễu Khôn chủ động đưa tay. Chị, mong được chỉ giáo nhiều. Tớ ngập ngừng đưa tay ra. Chào em trai. Liễu Khôn khẽ cười. Em bất ngờ ghé sát tớ, thì thầm bên tai một câu. Hình như quên hỏi chị một chuyện. Liễu Như Yên đâu rồi? Tớ lập tức hét lên một tiếng, làm ba mẹ giật mình. Con yêu, sao thế? Tớ nhớ lại mọi chuyện buồn của hai kiếp. Vất vả là mới dặn ra hai giọt nước mắt, hỏi. Em gái thế nào rồi à? Lửa lớn vậy. Em ấy còn sống không? Nhắc đến Liễu Như Yên, ba mẹ nhìn nhau, mắt đầy nỗi buồn. Em con giờ tình hình không ổn lắm. Lúc này, trái tim lo lắng của tớ mới yên tâm. Cô ta không ổn thì tớ mới ổn. Cút hết đi, tao không muốn thấy chúng mày. Đều cút hết cho tao. Tiếng mắng chửi vang lên trong phòng bệnh. Bác sĩ và y tá đuổi ra ngoài. Tớ rạng rỡ bước vào phòng. Em gái, nghe ba mẹ nói em bị thương nặng lắm. Chị đặc biệt đến thăm em đây. Không ngờ tinh thần em tốt thế này. Không nhìn thì không biết, nhìn rồi thì giật cả mình. Chỉ thấy Liễu Như Yên mặt mũi, người ngợm đầy vết bỏng, da thịt lở lết. Nhìn mà phát hoảng, tớ giả vờ sợ hãi che miệng. Em gái, sao em ra nông nỗi này rồi? Đáng sợ quá đi. May mà lúc đó chị chạy nhanh. Liễu Như Yên nghe vậy, giận đến mất hết lý trí, gào thét điên cuồng. Là mày hại tao.
Tao sẽ nói cho ba mẹ biết bộ mặt thật của mày, để họ đuổi mày khỏi nhà họ Liễu. Càng mắng càng kích động. Liễu Như Yên còn giúp cả. Con dao gọt trái cây trên đầu giường, ném mạnh về phía tớ. Tớ né một phát thật khéo, rồi ngã ngồi xuống sàn. Mắt rưng rưng. Em gái, chị biết em ghét chị. Chị sống sót một cách hèn mọn, còn em thì hy sinh cao cả. Chỉ có em mới xứng làm con nhà họ Liễu. Chị đi ngay đây, sẽ không làm phiền gia đình em nữa. Tao xem ai dám đuổi mày. Liễu Khôn bước vào phòng, lạnh lùng liếc Liễu Như Yên, rồi kéo tớ đứng dậy từ sàn. Ba mẹ theo sau vào phòng. Mấy lời mắng chửi tớ vừa nãy đều bị mọi người nghe hết. Con dao trái cây vẫn cắm phập trên cửa. Ý định xấu rõ mười mươi. Ba mẹ nhìn nhau, khẽ nhíu mày. Như Yên, con bị thương nặng. Đừng để cảm xúc lên xuống mạnh thế. Không tốt cho sức khỏe con đâu. Nhận ra mình lỡ lời, cô ta bất ngờ che mặt, khóc lóc thảm thiết. Ba mẹ, con thật sự không muốn mắng chị. Hồi cháy nha. Con bảo chị chạy trước, con ở lại đỡ phía sau. Con biết mình không phải con ruột, nhưng vẫn xem chị như chị ruột mà đối đãi. Nhưng chị cứ như không hài lòng với con. Con biết giờ mình bị bỏng, xấu xí lắm. Không nên cố tình dọa chị, nhưng chị lại đến tát vào mặt con. Con vừa đau vừa buồn, không kiềm được nên mới ra tay. Tớ nhướng mày, định làm bộ đáng thương, thì Liễu Khôn chỉ vào tay tớ, giọng điệu nhẹ nhàng. Ý con là chị ấy dùng tay này tát con hả? Mấy ánh mắt đồng loạt dồn vào bàn tay băng bó như bánh chưng của tớ. Đừng nói là tát người, chặn nhẹ thôi cũng đau điếng. Thế là xong. Ánh mắt rưng rưng của ba mẹ lập tức chuyển thành thất vọng. Như Yên, con nghỉ ngơi cho khỏe nhé. Ba với mẹ mai lại đến thăm con. Rõ ràng ba mẹ vẫn còn tình cảm với Liễu Như Yên. Không nói lời cay nghiệt, nhưng tớ không nản lòng. Một ngày nào đó, tớ sẽ khiến mọi người thấy rõ bộ mặt xấu xa dưới lớp vỏ ngây thơ kia. Trong thời gian nằm viện, ba mẹ đã dùng bao nhiêu nguồn lực và mối quan hệ để ghép da cho cô ta. 3 tháng sau, Liễu Như Yên cuối cùng cũng được xuất viện. Liễu Như Yên về nhà mới, nhìn mình trong gương, khóc lóc thảm thiết. Dù vết sẹo trên mặt cô ta đã mờ đi nhiều so với 1 tháng trước, nhưng vẫn xem như là hỏng hết rồi. Tớ ngồi trên sofa nhấm nháp hạt dưa, tốt bụng nhắc nhở em gái. Mặt em chị hết cả chục tỷ đấy. Nếu khóc hỏng luôn, tụi chị không rảnh mà làm lại cho em đâu nhé. Ánh mắt Liễu Như Yên như bừng bừng lửa giận. Giọng khàn khàn, mày có phải ganh tị vì ba mẹ thương tao, nên cố tình làm tao ra nông nỗi này, để cướp lấy vị trí của tao, chiếm hết mọi thứ. Em gái, lời này làm chị buồn quá đi. Hồi ở đám cháy, em bảo chị chạy trước, chị lập tức nghe lời chạy luôn. Chẳng lẽ em không cảm động sao? Rồi tiền ghép ra cho cái chân em là chị tự bỏ tiền túi ra đó. Không có chị, chắc giờ em còn đang bò lồm ngổm dưới đất đấy. Liễu Uyển Tình. Liễu Như Yên hét lên một tiếng, chẳng bằng gì lao tới định cắn tớ. Tớ chẳng ngần ngại giữ chặt cổ cô ta, tặng ngay một cái tát vào mặt. Vết sẹo vừa lành lại nứt ra lần nữa. Em gái à, lần trước chị rõ ràng không đánh em, mà em lại tự đòi cho bằng được. Thôi thì chị tặng thêm vài cái nữa nhé, được không? Liễu Như Yên ôm mặt khóc thét lên. Tớ đứng dậy khỏi sofa, thì thấy Liễu Khôn đứng trên lầu nhìn xuống. Em ấy chứng kiến toàn bộ sự việc, nhưng chẳng có ý định ngăn cản tớ. Phải công nhận, thái độ của Liễu Khôn kỳ lạ thật. Nghe người làm trong nhà kể, em ấy và Liễu Như Yên từ nhỏ đã không thân, như hai người lạ sống chung một mái nhà. Rồi từ khi em ấy về nước cách đây 1 tháng, mọi chuyện bắt đầu đi theo hướng kỳ kỳ quái quái. Tớ nghĩ mãi không ra mình có siêu năng lực gì đặc biệt mà khiến cậu em chưa từng gặp lại quan tâm thế này. Thôi thì lắc đầu, đẩy mấy suy nghĩ đó đi xa. Nhưng Liễu Khôn bất ngờ lên tiếng. Khoan đã,